Hỡi những game thiện lành, anh em nào có nhu cầu nạp SC Point hoặc Star Pass liên hệ ngay Zalo 0886 236 690, đảm bảo uy tín, an toàn và giá siêu siêu rẻ. Hello, xin anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Ở ngày mai thì chúng ta sẽ có thêm một cái phần sự kiện mới có tên là sự kiện UCL Road to the Final, tức là sẽ có các thẻ cầu thủ của các câu lạc bộ sẽ lọt vào vòng tứ kết của UEFA Champions League. Và theo thông tin của Mr. Sabrit thì cái phần sự kiện này chỉ là một cái phần sự kiện phụ thôi, nói chung là một sự kiện cũng khá là nhỏ. Tuy nhiên thì mặc dù là một cái phần sự kiện nhỏ nhưng mà chúng ta cũng sẽ có đến tận 4 chap, đấy chính là chap milestone, tức là cái chap này anh em sẽ có thể là nhận các phần thưởng cũng như là mở các nốt ở trong cái phần milestone này. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ có thêm 3 chap còn lại là chap quarter, tức là chap của vòng tứ kết, semi là bán kết và final là của vòng chung kết. Các thẻ cầu thủ trong cái phần sự kiện này thì sẽ có thể được cộng euro dựa vào cái phong độ thực tế của câu lạc bộ. Thì hôm qua trên trang Twitter của EA cũng đã có thông báo chính thức về cái phần sự kiện này, về cơ chế để có thể tăng được các euro của các thẻ cầu thủ. Thì trong cái phần thông báo của EA có nói rằng chúng ta sẽ có thể được cộng 1 euro cho các thẻ cầu thủ khi mà các câu lạc bộ đấy lọt vào vòng trong, tức là khi mà chúng ta tiến vào vòng bán kết thì sẽ được cộng thêm 1 euro. Ngoài ra đến vòng chung kết sẽ được cộng thêm 1 và vô địch thì sẽ được cộng thêm 1. Do đó thì một vài thẻ cầu thủ tối đa sẽ được cộng là 3 euro. Và chúng ta cùng điểm qua một vài thẻ cầu thủ nổi bật trong cái phần sự kiện này. Thực ra những thẻ này là thẻ nổi bật thôi, chúng ta còn rất nhiều thẻ khác nữa. Và ngày mai thì khi mà ra cái phần sự kiện chính thức, anh em sẽ có thể biết được các thẻ cầu thủ đấy là cầu thủ nào. Đầu tiên con hàng Oblak, một thẻ cầu thủ GK của Atletico. Tiếp theo là Rodrigo, một thẻ của Real và đá vị trí hạt RV kép. Ngoài ra có thẻ của Akanji này, thẻ của Depay, Hummel, Jack Grealish, Depaul. Có một thẻ cũng khá là hay, đấy chính là con hàng Sancho, một cầu thủ mà được Manchester United cho Dortmund mượn và cũng đã có một thẻ trong cái phần sự kiện UCL này. Ngoài ra nữa thẻ của Brahim, chúng ta có thẻ Doku, Adeyemi, thẻ Kovacic và thẻ Lunin. Thì tất cả những thẻ cầu thủ này, nếu như mà các câu lạc bộ này lọt vào vòng trong thì sẽ có thể được cộng thêm 1 euro nhá. Và trong cái thông báo của EA chúng ta cũng có thêm một cái bảng, chính là chúng ta sẽ có thể được cộng thêm 1, cộng 2 hoặc cộng 3, cộng 4, cộng 5. Thì nếu như tối đa theo cái phần thông báo của EA ấy, ta sẽ chỉ được cộng tối đa là 3 OVR thôi. Tuy nhiên thì chúng ta có thêm phần cộng 4, cộng 5, tức là chúng ta sẽ có thêm một vài thẻ cầu thủ đặc biệt có thể được cộng thêm 4 hoặc cộng thêm 5 OVR. Thì theo thông tin của Mr. Sabrit, chúng ta sẽ có thể có cộng thêm một vài euro cho các thẻ cầu thủ đặc biệt. Ví dụ như là chúng ta sẽ được cộng 1 euro khi mà cái câu lạc bộ đấy ghi được 5 bàn thắng, tổng 5 bàn thắng cả sân nhà và sân khách ở trong cái loạt trận là tứ kết. Ngoài ra thì với các cầu thủ mà ở vị trí là tấn công, khi mà chúng ta ghi được 1 bàn thắng hoặc kiến tạo thì cũng sẽ có thể được cộng thêm 1 euro. Tương tự là các cầu thủ ở vị trí phòng ngự hoặc là vị trí là tiền vệ sẽ được cộng 1 khi mà tham gia vào 2 tình huống ghi bàn. Thực ra 2 tình huống này cũng có thể là ghi bàn hoặc là kiến tạo. Và cuối cùng cái vị trí GK chúng ta sẽ có thể được cộng 1 khi mà cầu thủ đó giữ được sạch lưới. Tuy nhiên là mình cũng không chắc là cần bao nhiêu trận có thể giữ được sạch lưới thì mới có thể được cộng 1. Và do đó thì một cầu thủ tối đa sẽ được cộng là 5 euro. Tuy nhiên thì với những cầu thủ đấy chúng ta sẽ chỉ có các cầu thủ là từ 90 đến 91 thôi. Còn các cầu thủ như là Oblak thì chắc chắn là sẽ không được cộng lên 5 euro lên 100 đâu. Tại vì là theo Twitter Conny có trao đổi với ông Mr. Kiến thì cũng nói rằng con hàng Oblak chắc chắn sẽ không lên được 100, mà tối đa thì sẽ chỉ lên được là tầm khoảng 98 thôi. Do đó thì cái phần này chỉ cộng tối đa là 5 euro cho các cầu thủ có độ là 90 hoặc 91 rồi anh em nhé. Và theo thông tin của Mr. Kiến thì cũng có một vài thông tin liên quan đến cái phần là training transfer. Cái phần này thì anh em mong chờ rất là nhiều. Tuy nhiên thì ông này cũng đã xác nhận rằng hy vọng rằng nó có thể quay lại. Còn thời điểm hiện tại thì chúng ta chưa có bất kỳ thông tin nào về cái phần là training transfer cả. Thực sự cái phần này là một phần mong chờ rất nhiều nhưng mà EA làm cũng khá là chậm. Và trong các thẻ cầu thủ trong cái phần sự kiện UCL này, anh em mong chờ thẻ cầu thủ nào nhất? Hãy cùng chia sẻ dưới phần comment nhé. Và tiếp theo, hôm qua trên trang Twitter của EA cũng đã công bố thêm các thẻ cầu thủ mới của sự kiện MLS và chúng ta có thêm rất nhiều thẻ cầu thủ chất lượng trong cái phần sự kiện này. Thực sự thì cái phần sự kiện MLS này mình không mong chờ quá nhiều. Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại thì mình thấy cái phần sự kiện này cảm giác nó còn hấp dẫn và đáng chơi hơn so với cái phần sự kiện Hero. Đầu tiên thì chúng ta sẽ có thêm một vài thẻ cầu thủ con hàng Henry, một thẻ cầu thủ đá vị trí là LV kép và có độ là 97. Nhiều anh em nói vui rằng cái thẻ cầu thủ này xuất hiện thì để chứng minh lại rằng con hàng nào mới là cầu thủ ngon nhất tại vị trí LV kép thời điểm hiện tại.
Ngoài ra nữa chúng ta có thêm thẻ cầu thủ của Ashley Cole, một thẻ cầu thủ đá ở vị trí là LB. Con hàng này có thể cạnh tranh với thẻ cầu thủ là Roberto Carlos hoặc là những thẻ cầu thủ khác. Tiếp theo là thẻ của Dempsey, thẻ của Kaká cũng là một thẻ thiên thần mà anh mong chờ rất nhiều ở vị CM, và mình hy vọng rằng các thẻ này sẽ ngon hơn, tại vì những thẻ khác của Kaká thì cũng chưa gọi là quá ngon. Và tiếp theo nữa chúng ta có thẻ của Rooney, phải nói là thẻ ST này thì chúng ta cũng đã mong chờ rất là nhiều, một con hàng có thể cặp được với CR7 ở trên hàng công. Ở trước đây thì Rooney có một thẻ đá ở vị trí CF thì chưa được ưng lắm. Thẻ ST này thì phải nói là một thẻ cực kỳ đáng chờ đợi, và hy vọng rằng con hàng này có cái skill ít nhất là 4 sao thì chúng ta sẽ có thể dễ dàng chơi hơn, còn 3 sao thì chúng ta sẽ cũng hơi rén một chút. Và cuối cùng là một con hàng Tim Cahill, một cầu thủ mà cũng có thể nói là có khả năng đánh đầu, chọn vị trí dứt điểm cũng khá là tốt. Tuy nhiên là ngày mai sau khi có thông tin chính thức thì chúng ta mới biết được là những thẻ cầu thủ này liệu có ngon và thực sự chất lượng và đáng chơi hay không. Và hiện nay thì trong cái phần sự kiện MSL thì hôm trước mình cũng đã chia sẻ một vài cái điểm đáng lưu ý để anh em có thể đề cập, tại vì là đây cái phần này thì mình sẽ nhắc lại, tại vì là ngày mai sau khi mở ra ấy thì có thể anh em sẽ chơi luôn và anh em sẽ không để ý đến cái phần này. Chính là trong cái phần sự kiện MLS này thì hôm trước mình đã chia sẻ rồi, trong cái phần liên quan đến phần là MLS Playoff này chúng ta có cái chap cuối cùng, đấy chính là cái nhiệm vụ anh em sẽ có thể nhận được một trong các cầu thủ như là con hàng Marciano này, con hàng từ 90-97 này, hoặc con hàng 92-97. Và trong cái phần này chúng ta có cái nhiệm vụ là anh em sẽ phải chơi 3 cái trận trong cái chap era này. Do đó thì ngày mai cái phần era này anh em sẽ đây, ngày mai cái phần era này anh em sẽ mở thêm cái chap thứ hai là cái phần con hàng Beckham này để có thể đá được full 5 trận, nhận 2 con hàng là con hàng Beckham và con hàng Henry. Tuy nhiên thì như mình đã chia sẻ rồi, cuối tuần anh em cần phải lưu lại ít nhất là 3 cái trận ở phần era. Do đó thì nếu như anh em không vội nhá thì anh em nên chỉ đá 3 trận thôi, và anh em sẽ dành 2 trận này sang các tuần sau để chúng ta có thể hoàn thành được trong cái phần sự kiện là MLS Playoff này để nhận được tối đa các phần thưởng. Và thực sự thì hôm nay mình làm video thì mình mới để ý là cái phần thưởng này mình quên chưa nhận, và liệu anh em đã nhận chưa thì anh em hãy cùng mình đi thử nhận con hàng ở trong cái phần 90-97 này xem liệu có nhận được con hàng nào ngon hay không. Còn nếu như mà anh em nào chắc cú thì em có thể nhận luôn con hàng là Marciano, một thẻ Universal cộng là 91 anh em nhé. Ok, chúng ta có workout. Đây là một thẻ của cờ gì đây? Nói chung là cờ này khá là lạ. ST chắc là không ngon rồi. Ok, con hàng này thì thực sự thì không biết là có bán được không. Nếu như bán được thì cũng khá là ok, còn nếu không bán được thì thôi bỏ qua đi anh em ơi. Nói chung là trong cái phần này để chắc cú nhất thì mình vẫn khuyên anh em là nên chọn cái con hàng Marciano cầu 91 anh em nhé. Và ngoài ra thì trong cái phần sự kiện Hero thì đến ngày hôm qua hoặc hôm kia thì em cũng đã hoàn thành hết tất cả các phần nhiệm vụ trong cái phần là Hero Expedition. Trong cái phần này thì mình nghĩ là anh em cũng đã hoàn thành hết tất cả các phần nhiệm vụ rồi. Thì trong cái phần này chúng ta có một vài phần nhận quà như là con hàng 94 này, con hàng từ 89 đến 92 hoặc là con hàng 91. Thì thực sự thì nếu như mà anh em nào chưa nhận thì mình vẫn khuyên anh em là nhận con hàng là Marciano này, tại vì con hàng này thì chúng ta nhận được 2 con và có thể mang đi đánh up cho các cầu thủ khác. Còn con hàng từ 89 đến 92 thì thường những cái gói này thì các cầu thủ cũng khá là cùi. Còn ngoài ra thì con hàng 94 này thì cũng không quá chất lượng. Do đó thì nếu như anh em nào chưa nhận thì mình khuyên anh em là nên nhận cái gói này nhé. Cái gói là con hàng 91 có 2 thẻ cầu thủ Universal. Và ngày mai thì chúng ta cũng sẽ có thêm một cái phần exchange mới trong cái phần này. Thì chúng ta sẽ có thể thấy là đây, ngày mai thì chúng ta sẽ thay thế cái gói từ 96 đến 97 này bằng một gói cầu thủ cầu là 95. Và thực sự thì thời điểm hiện tại thì EA cũng đưa ra nhiều cái điều kiện khá là lạ lẫm để có thể là exchange cái gói 95, nên là mình không biết là nên ôm cầu thủ nào. Còn nếu như mà theo các điều kiện trước đây thì ngày mai chúng ta sẽ có thể có điều kiện, một là anh em sẽ cần 3 cầu thủ cầu là 93 đến 94. Hoặc là điều kiện thứ hai thì anh em sẽ cần các cầu thủ như tuần vừa rồi, đấy chính là chúng ta sẽ cần là 7 cầu thủ có đầu là 90. Ngoài ra thì cần thêm 4 cầu thủ có đầu là từ 91 đến 92. Thực sự cái phần này thì mình không biết là điều kiện EA là gì, và nếu như anh em nào mà nhạy bén anh em cũng có thể ôm các cầu thủ để có thể là biết đâu đấy ngày mai cầu thủ sẽ tăng giá anh em nhé. Ok, và trên đây là một vài thông tin về FC Mobile ngày hôm nay. Cụ thể thì ngày mai chúng ta sẽ có thêm một cái phần sự kiện mới có tên là sự kiện UCL. Và ngoài ra thì chúng ta cũng có thêm một vài thẻ cầu thủ cực kỳ chất lượng trong cái phần sự kiện MLS như là con hàng Henry, con hàng Kaká hoặc là con hàng Rooney, những con hàng mà phải nói là cực kỳ chất lượng. Và ngoài ra nữa thì có một phần đáng lưu ý trong cái phần sự kiện MLS là chính là cái phần 5 trận trong cái phần era nhé. Cái phần này thì mình nghĩ là anh em cũng nên chỉ đá 3 trận thôi. Còn nếu như anh em là máu chiến quá, anh em muốn nhận luôn con hàng là Beckham thì em cũng có thể đá luôn. Tuy nhiên thì mình vẫn khuyên anh em là nên chỉ đá 3 trận thôi.
Và tất nhiên là sau video này mình sẽ ra thêm các video khác nữa về FC Mobile. Anh em đừng quên để cho gà một like, một đăng ký nhé. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.